Nuôi cá rô phi giòn kiểu Trung Quốc, bí quyết tạo cá thịt giòn dai, giá bán gấp đôi cá thường. Xin chào bà con chắc cũng quen thuộc với con cá rô phi rồi phải không ạ? Loài cá này dễ nuôi, lớn nhanh và mang lại nguồn thu nhập ổn định cho nhiều gia đình. Nhưng nuôi cá rô phi kiểu cũ thì giá bán không cao, dễ rớt giá, mà lời lãi chẳng bao nhiêu. Vậy có cách nào để từ con cá quen thuộc này, bà con mình biến nó thành đặc sản, bán được giá gấp đôi, thậm chí gấp 3, lại còn dễ tiêu thụ không? Câu trả lời là có. Và bí quyết nằm ở mô hình nuôi cá rô phi giòn, theo công nghệ và cách làm của nông dân Trung Quốc, những người đã thành công vang dội, làm giàu từ chính con cá quen thuộc này. Hôm nay, tôi sẽ chia sẻ cho bà con từ A tới Z cách mà người Trung Quốc nuôi cá rô phi thịt giòn, thơm ngon như cá biển, nhờ vào bí quyết đặc biệt trong thức ăn và kỹ thuật chăm sóc. Rồi tôi cũng chia sẻ thêm bí quyết giữ ao sạch, phòng bệnh cho cá, thu hoạch sao cho lời cao nhất. Bà con mình cùng theo dõi nhé. 1. Cá rô phi giòn là gì? Vì sao được ưa chuộng? Cá rô phi giòn, nghe lạ mà quen, phải không bà con? Thực chất đây là con cá rô phi bình thường, nhưng được cho ăn theo chế độ đặc biệt trong thời gian cuối, làm cho thịt cá săn chắc, trắng, giòn sật sật, ăn rất đã miệng, chẳng khác nào cá biển hay cá đặc sản. Người Trung Quốc gọi đây là cá rô phi phiên bản nâng cấp, vì chỉ cần thay đổi chế độ ăn 30 đến 40 ngày cuối cùng là con cá đã tăng giá trị lên gần gấp đôi. Trong khi đó, chi phí nuôi thì không hơn bao nhiêu, lại không cần đầu tư thêm thiết bị phức tạp. 2. Chọn giống cá, nền tảng để thành công. Để nuôi cá rô phi giòn hiệu quả, bà con mình nên chọn giống cá rô phi đơn tính đực, loại đã được xử lý hormone hoặc lai tạo, giúp cá lớn nhanh, không sinh sản trong ao, tập trung tăng trọng. Giống cá nên có những đặc điểm sau: màu sắc đồng đều, vây không rách, thân không chảy xước, bơi khỏe, phản xạ tốt, không nổi đầu bất thường. Nên chọn giống từ trại cá uy tín, có chứng nhận phòng bệnh. Nếu bà con chưa quen, có thể mua giống cá rô phi đơn tính từ Viện Nghiên cứu Nuôi trồng Thủy sản hoặc trại giống có tiếng ở địa phương. Đừng ham rẻ mà mua giống trôi nổi, sau này hao hụt là tiếc lắm đó. 3. Chuẩn bị ao nuôi, sạch sẽ, ổn định, dễ quản lý. Trước khi thả cá, bà con cần chuẩn bị ao nuôi thật kỹ lưỡng, đây là bước rất quan trọng. Diện tích và thiết kế ao. Ao đất hoặc bể xi măng đều được, diện tích từ 300 đến 1.000 m2 là hợp lý cho quy mô hộ gia đình. Độ sâu từ 1,5 đến 2 mét, có cống cấp thoát nước thuận tiện. Ao có lưới chắn rác và lưới chống cá thoát. Cải tạo ao. Tát cạn ao, vét bùn, phơi đáy ao 5 đến 7 ngày để diệt mầm bệnh. Rải vôi bột khử trùng, từ 7 đến 10 kg vôi trên 100 m2. Cấp nước vào ao, sử dụng nước sạch, đã xử lý, không lấy nước ô nhiễm hoặc gần khu công nghiệp. Bà con có thể gây màu nước bằng phân chuồng hoai mục hoặc chế phẩm sinh học. Sau khi chuẩn bị xong, bà con nên ngâm ao ít nhất 7 ngày trước khi thả giống. Nhớ kiểm tra pH, độ trong và nhiệt độ nước để đảm bảo phù hợp cho cá sống khỏe. Vậy là bà con mình đã hiểu cá rô phi giòn là gì, vì sao được ưa chuộng, cách chọn giống chuẩn và chuẩn bị ao nuôi sao cho sạch, không bệnh. Trong phần tiếp theo, mình sẽ chia sẻ bí quyết cực kỳ quan trọng, cách cho cá ăn để thịt cá giòn, công thức đặc biệt của người Trung Quốc, cùng với quy trình chăm sóc, phòng bệnh và thu hoạch cá để đạt năng suất cao nhất. 4. Kỹ thuật nuôi cá rô phi giòn, từng giai đoạn cụ thể. Giai đoạn 1. Nuôi cá phát triển, từ nhỏ đến cận thu. Sau khi thả giống, bà con cần chăm cá cho khỏe mạnh, lớn nhanh, để đến giai đoạn sau mới bắt đầu tạo giòn. Lưu ý, mật độ nuôi, 1.000 con trên một mẫu ao, tức khoảng 3 con trên 1 m2. Nhiệt độ nước thích hợp, 25 đến 30 độ C. Độ pH, 6,5 đến 8,5. Thức ăn giai đoạn đầu. Dùng thức ăn công nghiệp nổi, hàm lượng đạm từ 28 đến 32%. Cho cá ăn 2 đến 3 lần trên một ngày, vào buổi sáng sớm và chiều mát. Điều chỉnh lượng thức ăn theo mức độ ăn của cá. Quan sát, nếu cá ăn khỏe, sục nước mạnh, không nổi đầu bất thường là cá khỏe. Nếu bỏ ăn, cần kiểm tra môi trường nước ngay. Giai đoạn 2. Tạo giòn cho cá, bí quyết làm nên giá trị. Đây là phần đặc biệt, làm nên sự khác biệt của cá rô phi giòn. Bà con cần tiến hành tạo giòn trong 30 đến 40 ngày cuối cùng trước khi thu hoạch. Nguyên tắc tạo giòn là thay đổi thức ăn và môi trường nuôi, làm cho thớ thịt cá săn lại, không bị mềm như cá rô phi thường. 5. Công thức bí mật tạo cá giòn kiểu Trung Quốc. Người Trung Quốc thường sử dụng thức ăn chứa nhiều polysaccharide, đa đường, có trong các nguyên liệu như thạch cao phi, thạch trắng nghiền mịn, 3 đến 5 g trên 1 kg thức ăn. Bột sắn hoặc bột củ năng, 20%.
bã đậu nành rang 30%, bột ngô 20%, thức ăn công nghiệp ít đạm 20 đến 25%, còn lại. Cách cho ăn: trộn đều hỗn hợp trên, vo thành viên hoặc ép thành cám viên nếu có máy. Cho ăn 2 lần trên một ngày, sáng sớm và chiều mát. Thời gian tạo giòn 30 đến 40 ngày trước khi thu hoạch. Bà con có thể kiểm tra độ giòn bằng cách luộc một miếng thịt cá, nếu ăn thấy sật sật, không bở, thơm ngọt thì đã đạt. 6. Chăm sóc và quản lý môi trường nước. Muốn cá khỏe, tạo giòn tốt thì môi trường nước phải ổn định và sạch sẽ. Việc cần làm: thay nước định kỳ 10 đến 15 ngày trên một lần, mỗi lần 30 đến 40% lượng nước. Hạn chế cho ăn dư thừa, tránh ô nhiễm. Bổ sung chế phẩm sinh học định kỳ để kiểm soát vi khuẩn, nấm. Mẹo: bà con nên dùng men vi sinh E.M hoặc là chế phẩm vi sinh xử lý đáy ao 2 tuần trên một lần để nước luôn trong, cá ăn khỏe. 7. Phòng và trị bệnh cho cá rô phi giòn. Một số bệnh thường gặp: bệnh xuất huyết, bệnh ký sinh trùng, trùng mỏ neo, trùng bánh xe, bệnh nấm thủy mi. Cách phòng bệnh: dùng tỏi, vitamin C, men tiêu hóa trộn vào thức ăn hàng tuần. Sát trùng nước bằng vôi dolomite hoặc thuốc tím liều nhẹ. Nếu cá bị bệnh, cách ly cá bệnh, tạm ngưng cho ăn 1 đến 2 ngày, xử lý nước, dùng thuốc theo khuyến cáo của trạm thú y thủy sản địa phương. 8. Thu hoạch và bảo quản cá rô phi giòn. Sau khoảng 4,5 đến 5 tháng nuôi, cá đạt trọng lượng 600 đến 800 g trên một con, thịt giòn, thơm là có thể thu hoạch. Cách thu hoạch: tháo nước từ từ. Dùng lưới vây bắt nhẹ nhàng, tránh làm chảy xước cá. Rửa sạch, phân loại ngay tại ao. Nếu xuất bán cho nhà hàng hoặc siêu thị, nên thu hoạch buổi sáng sớm. Bảo quản cá trong thùng đá lạnh có sục khí, giữ độ tươi và độ giòn. 9. Bí quyết giúp bà con thành công cao nhất: không cho cá ăn quá sớm giai đoạn tạo giòn, phải để cá phát triển tốt trước đã. Giữ môi trường nước ổn định, tránh sốc nhiệt. Theo dõi cá ăn hàng ngày, điều chỉnh khẩu phần hợp lý. Bán đúng thời điểm, khi cá vừa đạt độ giòn, không để quá lâu kẻo cá lại mềm. 10. Mô hình thực tế giúp nông dân Trung Quốc thu lãi 300 triệu trên một năm. Ở tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc, anh Lý Văn Cường, một nông dân trẻ đã chuyển từ nuôi rô phi thường sang rô phi giòn theo hướng dẫn của chuyên gia. Với 2 ao tổng diện tích 2.000 m², mỗi vụ anh thu hoạch gần 2 tấn cá, giá bán lên tới 75.000 đến 80.000 đồng trên 1 kg, cao gần gấp đôi cá thường. Mỗi năm anh nuôi 2 vụ, trừ chi phí còn lãi trên 300 triệu đồng trên một năm. Điều đáng nói là anh chỉ mất công tạo giòn 1 tháng cuối, còn lại quy trình y hệt rô phi bình thường. Thưa bà con, chỉ từ con cá rô phi bình thường, nhờ vào bí quyết tạo giòn, mình có thể nâng giá trị lên gấp đôi mà không tốn thêm nhiều chi phí. Mô hình này phù hợp với bà con nông dân ở vùng nông thôn, có ao nhỏ, hoặc thậm chí có thể nuôi trong bể xi măng, vừa đơn giản, vừa hiệu quả cao. Nếu bà con thấy mô hình này hay, hãy thử ngay trong vụ tới. Và đừng quên like, share và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để xem thêm nhiều mô hình hay, kinh nghiệm bí quyết làm giàu từ chính đồng đất quê mình nhé. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.